Trung Nguyễn. Gửi lời chào trân trọng nhất đến tất cả quý vị khán giả của chương trình Meet the Mayor được phát hình trên channel 111 qua hệ thống phát hình Việt TV 24 thưa quý vị. Và ngày hôm nay trở lại với chương trình ngày hôm nay có hai vị khách mời rất là đặc biệt thưa quý vị. Đó là anh Phát Bùi thưa quý vị. Anh Phát Bùi là Phó thị trưởng thành phố Garden Grove, và ngày hôm nay người khách rất là đặc biệt ngồi bên cạnh Thủy Vi chính là anh David Dent thưa quý vị. Và anh David Dent là ai? Mời anh Trung giới thiệu. Và kính thưa quý vị, cảm ơn Thủy Vi và Trung Nguyễn xin kính chào quý khán giả. Đúng như vậy thưa quý vị, hai vị khách đặc biệt ngày hôm nay đó là anh Phát Bùi cũng như là một khách rất đặc biệt cũng từ thành phố Garden Grove thưa quý vị mà anh Phát Bùi đã mời được đến với chương trình Meet the Mayor, đó là ông David Dent. Lý do vì sao ông David Dent ở đây ngày hôm nay, vì ông David Dent là người rất là quan trọng liên quan đến với những cái show trước mà anh Phát Bùi đã đóng góp trong cái chương trình Meet the Mayor liên quan đến cái dự luật đạo luật thưa quý vị, ADU. Trung Nguyễn xin gửi lời chào đến anh Phát Bùi cũng như anh Mr. David Dent. Welcome to the show. Welcome. Hello. Chúng tôi xin gửi lời chào tất cả quý khán giả của chương trình trên đài VTV 24 Channel 111. Ngày hôm nay chúng tôi trân trọng mời ông giám đốc của Building and Safety, bởi vì ông lo tất cả mọi vấn đề trong thành phố, từ planning, permit cho đến những vấn đề mà kiểm tra những nhà cửa trong thành phố Garden Grove. Thì ông là cái người rất là rành về những đạo luật về building, về nhà cửa trong thành phố. Hello, David. Welcome to the show. Welcome to the show, David. Very, very happy to meet you today, and my pleasure to talk to you and interview you. We love to introduce you with our viewer, but we want you talk to our viewer. So please introduce your background to our viewer. Yes. Well, I'm David Dent, the building official for City of Garden Grove, and what I do as a building official is I'm in charge of all the plan check and inspection services for the building department. So when you have a small project as far as an addition, or you're doing a big scale project like a hotel, I'm in charge of making sure that the plans are processed with the minimum code standards, plan checked, and then inspected to make sure they're complete and on time. So my background is I've been here with the City of Garden Grove for roughly about 6 months or so. And before that I was at the City of Compton. Prior to that I was with the City of San Diego. Performing the same services, plan check and inspections. Thank you very much, David. Thank you. Kính thưa quý vị, chúng ta rất là may mắn có được ông David Dent đã đến từ thành phố, đã vào được trong cái đội ngũ của thành phố Garden Grove cách đây 6 tháng thưa quý vị. Và trước khi đó thì ông đã ở thành phố Compton cũng như là tại San Diego. Và cái vai trò chính của ông David Dent thưa quý vị rất quan trọng. Lý do vì sao? Tại vì ông là người kiểm tra, duyệt, xét tất cả những cái vấn đề gọi là xây dựng nhà cửa, từ khách sạn, từ bệnh viện vân vân, cũng như là những cái nhà ở mà quý vị muốn xây thêm add-in vào thì tất cả đều phải qua cái sự duyệt chuẩn của ông David Dent trước khi mà quý vị có thể bắt tay vào và sửa chữa. Đó là cái vai trò quan trọng nhất của ông David Dent của thành phố Garden Grove thưa quý vị. So David, your signature very important. Correct, yes. Without my signature, the plans can't be approved, of course, or the building can't be occupied. Right. But Yes. sometimes a lot of people, when they actually submit the plan, then there'll be some corrections to be made because it's not, within the regulations for safety, etc. Does that case come back oftenly? Typically, a plan check doesn't go through 100% on the first time. Right. There might be some small problems as far as the new codes are updated. It might be a contractor or an architect that's not in the state. They come from a different state, so they don't know all the codes for California. So we just make sure we check the plans and make sure that all the minimum code standards, and sometimes our city Garden Grove has specific codes that are just unique to our city, Right. that we make sure that those are all occupied. Certainly, right. So, Yep. I mean, you're doing the right thing. Và kính thưa quý vị, quan trọng nhất là khi quý vị submit một cái plan cũng là được vẽ để mà sửa chữa nhà cửa hay là xây dựng một cái gì đó trong thành phố Garden Grove, thì đương nhiên không phải lúc nào cũng là hoàn hảo 100% ký là được liền. Đôi lúc khi mà ông David Dent kiểm tra lại thì tất cả những cái bản vẽ đều bắt buộc phải theo tiêu chuẩn của luật California, của tiểu bang cũng như là liên bang thưa quý vị. Cho nên sometimes có nhiều cái sửa chữa rất là nhỏ, cho nên nó cũng không tốn kém thời gian gì mấy. Cho nên quý vị đừng ngần ngại mà gọi cho ổng để mà có những cái update về những cái luật, những cái đạo luật của thành phố về xây dựng nha quý vị. Right.
the purpose of making sure that whatever we build meet the code, meet the regulation, especially public safety regulation, is so that the owner and the people who stay in the house or in the building are protected. For example, the water heater have to be scrapped so that in case of an earthquake, That's right. it doesn't move and then it fall down, the pipe will be broken and then they will fire. Thành ra thưa quý vị, cái mục đích, cái lý do quan trọng nhất mà khi mà thành phố muốn tất cả chúng ta phải làm theo đúng luật, nhất là luật an toàn đó, là để bảo vệ cho chúng ta, chứ không phải là làm khó dễ chúng ta. Là bởi vì như là giả sử chúng ta đang ở vùng địa đất đó, nếu mà chúng ta không xây nhà mà có cái bình nước nóng mà nó không có được có cái dây đai để mà giữ chặt, thì khi mà động đất á, nó đổ thì cái ống ga nó có thể bị bể và ga xì ra và nó sẽ gây cháy nhà, rất là nguy hiểm. Hoặc là nó đổ đó, nước nóng ở trong đó nó văng ra ngoài, nó làm chúng ta bị phỏng, vân vân, ví dụ vậy. Thành thử ra vì lý do đó mà chúng ta cần phải làm đúng theo cái luật an toàn. Yeah, and we're so lucky that the City of Garden Grove has David Dan as head of the department to take care of that. So thank you very much, Mr. Dan, again. Yeah, để cho tôi nói thêm là ông David Dan làm việc cho thành phố chúng ta được 6 tháng rồi. Và một trong những cái việc mà đầu tiên mà ông ta làm mà không cần cá nhân chúng tôi phải đề nghị là ông đã mướn, mặc dù là thành phố đã có một người Việt Nam làm ở ngoài counter, nhưng mà ông đã mướn thêm một người nhân viên kỹ sư engineer làm về vấn đề building để mà có thể tiếp xúc với lại người Việt chúng ta. Nhiều khi có những người Việt mà muốn đến tự mình đến hỏi thành phố để xem những nhà thầu có nói đúng không, thì nếu không biết tiếng Anh thì có thể hỏi nói chuyện thẳng với người kỹ sư của mình. I'm telling the audience about that you start working for the city 6 months ago. Yes. And without us, without the city council request you to hire Vietnamese, you had hired a Vietnamese engineer because you see a lot of Vietnamese people come to the city asking about permit, and you thought that with an additional staff, the Vietnamese engineer, they could be interact better with the people and helping them more. Wow, that's great. I mean, this is all the benefit for the City of Garden Grove. Thank you, Mr. Dan. Cảm ơn Phát Bùi. The reason you're here, one of the main reason Mr. Dan is here today, because we did talk a lot about the ADU within the City of Garden Grove, and within Orange County, I think Garden Grove is the only city at this time who has the first city, ADU. So, which is good because the demand was there. So that's why Mr. Phát Bùi actually processed the demand and actually obtained authorization. Thank you very much. And there was some question that the people actually emailed to us through our show, Meet the Mayor, and we did raise that question to Mr. Phát Bùi, but then that's why he wanted you to be here today, David, to answer the question because it's more technical. Yes. Thưa quý vị, thực sự ra ngay cả thị trưởng hay phó thị trưởng hay nghị viên thành phố cũng không thể nào mà biết hết được, và một đôi khi chúng tôi cũng có thể lầm lẫn, như trong trường hợp vừa rồi, trong cái show vừa rồi chúng tôi đã trả lời không có chính xác một câu hỏi là nếu mà chúng ta muốn xây một căn nhà phụ trội và muốn convert gara thì có được không, thì tôi lộn và tôi đã trả lời không có chính xác. Thành thử ra lần này tôi biết là có nhiều câu hỏi còn có thể khó hơn nữa. That's why chúng tôi muốn mời David Dan đây, vì ông là chuyên gia thì ông trả lời thì nó sẽ chính xác hơn. Yes, Mr. Dan, there was one question that was raised the last time at the last show. For example, a house in Garden Grove who has already 2-car garage. It's a 4-bedroom, so the minimum car garage is 2. But then they wanted to extend another one, which they had already authorization to build, and it was already built, the 3rd garage. But the 3rd garage is not connected to the other 2 existing. Okay, so with this ADU, the homeowner would like to transform the 3-car garages into a living space. Okay, so he was asking if he has to do 2 requests or just only 1 request, knowing that the 3-car garage not attached together, but it's on the same lane. On the same land, so they want to convert the garage. The 3 spaces, the 3. So here is the complication. That's why it's so complicated. Sometimes that we have to study the situation carefully, right? So from what you're saying, the house
used to have a garage that was approved to be converted to a living quarter? No, not yet. I mean, Not approved. It The was not house built has- without the house without already permit. has. Yeah, the house has already 3-car garage. The two actually attached together, but the third one was built when the homeowner actually did the remodeling of the house, obtaining the 5th room. Okay. So that's why. So the code say that if you have 5 bedroom, you must have 3-car garage. Okay, so that is all done deal. I see. Now he would like to transform those garages into a living space, but because they are not attached together, It's gonna be okay, a detached right. ADU. So he wants to know that does he has to do like 2 requests separately, one for 1-car garage, which will build later on because of the 5th bedroom, and what about the other 2? So can it be done together same time, or it has to be 2 separate requests? Và thưa quý vị khán giả, thì TV xin phép là có thể là dịch lại cái câu hỏi của anh Trung. Ý anh Trung nói là bây giờ có một cái người chủ nhà, người ta muốn xây cái phòng thứ 5, có đúng không? Đã xây cái phòng thứ 5 rồi. Đã xây cái phòng thứ 5, và cái phòng thứ 5 này theo cái code của City đó là mình phải có thêm một cái gara nữa. Đúng vậy. Phải không anh Phát? Thì bây giờ đó, cái câu hỏi của anh Trung muốn gửi đến cho anh David ở đây đó là giám đốc của bộ phận là Planning and Building của thành phố Garden Grove, rằng là liệu rằng là cái gara mà đã có của cái người chủ nhà đó thì có thể rằng là convert lại, có thể là biến thành cái nhà phụ theo cái dự luật ADU được không? Đó là cái câu hỏi của anh Trung, có như đúng vậy. không? Nghĩa là Dạ. khi mà muốn vào cái dự luật ADU nó phải là xin 2 lần hay là 1 lần mà thôi. So in this case, it would more or less come from planning as far as the steps to it, but overall, it's going to be one permit application. One permit application. One permit Wow. application. All right. So that way, each scope can be taken care of basically on the same plan review. Wow. Because that's good. that way it doesn't get separated, and things that are actually connected as far as building goes, I'd be looking at those together. So it would be Right. one permit application on Only that case. one permit. Okay. Yes. But Wow. here is the difference. So now I after I got asked that tough questions, I go back and talk to building, Right. Mr. Dance, and I talked to Mr. Marino, who is the head of the planning. Okay. So the answer that we have is the state of California and the city allowed the homeowner, tức là cho phép we build only one ADU. So each property have one and only one ADU. Right. So we have an option to convert the garage, one garage, or we build a second home. We I cannot understand. build a second home and also convert the garage. I understand. Yeah. Right. So So either one either or the one, other. right. One, yeah. Thành ra thưa quý vị, cái câu hỏi chính xác để chúng ta phải hiểu đó là cái luật ADU đó của tiểu bang cũng như thành phố Garden Grove và các thành phố khác sẽ phải tuân theo, là ADU họ cho chúng ta có thể xây một căn nhà thứ hai hoặc là convert cái gara của mình thành cái nhà cho thuê, nhưng mà một trong hai cái mà thôi. Chọn một và thôi. Tức là Không khi mà phải chúng là ta nhà. convert cái gara là chúng ta đã có thêm một căn nhà thứ hai để cho thuê rồi, Dạ vâng. một cái khu thứ hai riêng biệt cho thuê rồi, hoặc chúng ta xây căn nhà rời ra hoặc căn nhà dính liền, nó cũng là đã là căn nhà cho thuê rồi. Nếu mà làm cả hai thì tức là chúng ta một cái khu đất chúng ta có tới 3 cái đơn vị dạ, cho đúng thuê. như vậy. Dạ, cho nên Phải chỉ có không? một trong hai. Dạ Dạ. vâng. Và đây là một cái bổ sung của anh Phát Bùi cũng như là của thành phố Garden Grove chính xác. Và đây cũng là một cái tin để mà gửi đến cho tất cả các cư dân của thành phố Garden Grove. So David, so if a house have a garage converted already, so they cannot to build the second house. Is that correct? That is, it depends on what that conversion is. If it's just a standard room, then that's not an ADU. They could still build another I ADU. understand. Right. So that's, if they try to convert that garage space into an ADU, that's the only one that they can have Right. at that time. So no matter what, if a house has already got a permit for ADU, no matter what, from converting from garage to a living space or building a second home, that is the only permit that they can have That's for correct. that particular house. Okay. That's correct. So that rejoins exactly what Mr. Bui Yes. was saying. Yeah.
cho nên quý vị nhớ là quý vị nên chọn lựa kỹ lưỡng. Nhưng mà theo chú Nguyễn nghĩ là Thùy Vi và mình build cái second house hay hơn, mình nên build cái second house hay hơn. Tại vì nếu mà cái diện tích của mình là từ 7.200 vốn anh trở lên thì mình có thể quyền xây thêm cái căn nhà thứ hai, nó sẽ hay hơn và rộng hơn là khi quý vị convert, đổi cái gara ra một thành một cái nơi. Thưa quý vị, bởi vì những cái luật lệ này đó, thành phố cũng phải bị ràng buộc bởi luật của tiểu bang nữa. Thành thử ra những cái trường hợp mà thông thường thì nó dễ lắm. Chúng ta có một căn nhà và 2 ca gara, bây chúng ta muốn convert nó thành ra một cái đơn vị riêng biệt để cho thuê thì nó rất là dễ. Chúng tôi sẵn sàng trả lời được liền. Nhưng mà có những cái trường hợp nó rất là éo le đó thì nó rất là chuyên môn đó, thì ngay cả ông David Dan nhiều khi cũng chỉ có thể trả lời được từ khía cạnh của building thôi, mà bên cạnh planning thì nhiều khi cũng phải hỏi những nhân viên của mình thì mới có thể lượng định được chắc chắn. Thành ra cái cách hay nhất là come to the counter, đến thành phố thì các chuyên viên của thành phố nó có đủ người thì lúc đó chúng tôi sẽ có thể trả lời một cách cụ thể hơn từng trường hợp được. So I'm suggesting that the best always to come to the city hall. Correct. And work with staff, because we have enough staff, we can address difficult situations where it becomes complicated. Yes. Thì thưa quý vị, dĩ nhiên là cái mục đích của thành phố là muốn cho chúng ta có được thêm một cái căn nhà thứ hai trong cái khu đất của chúng ta để chúng ta có thể cho thuê, vừa có lợi cho những người thân của mình có thể thuê ở được và vừa có lợi cho chúng ta có thêm cái tiền income phụ trội để mà giúp chúng ta trả tiền nhà bây giờ nó càng ngày càng đắt. Thì đó là cái mục đích của thành phố, và vì cái mục đích đó mà thành phố và cũng như là tiểu bang chỉ muốn chúng ta xây thêm một căn phụ thôi. Và bởi vì nếu chúng ta xây nhiều quá đó thì nó lại tạo ra những cái khó khăn khác, vấn đề đậu xe, vấn đề nó trở thành quá đông đó thì cái vấn đề quality of life nó cũng bị giảm đi. Yeah. Vâng, thưa quý vị, ngay bây giờ thì quý vị có bất cứ câu hỏi nào mà quý vị muốn hỏi về cái vấn đề mà quý vị xin giấy phép về sửa chữa nhà, xây dựng hoặc là cơ sở thương mại, hoặc là quý vị xây một cái nhà phụ nữa, thì quý vị có thể gọi vào ngay cho cái số live phone của chương trình là 1-800-880-1993 để mà quý vị có thể đặt câu hỏi trực tiếp với lại ông David cũng như là Mr. Phát Bùi là phó thị trưởng của thành phố Garden Road, thưa quý vị. Và trở lại với lại show ngày hôm nay, thưa anh Phát, thì nếu như mà thưa là những cái tập trước mà anh em mình đã chia sẻ với lại quý vị khán giả là về chúng ta về khi mà giữa cái sự chọn lựa với cái nhà phụ với cái gara, thì nếu như mà người nào mà chưa có apply cho cái ADU thì chúng ta có thể theo cái chương trình, theo ý kiến cá nhân của Thùy Vi thôi, là chúng ta chọn là mình sẽ biến cái phần đất nào mà chúng ta cảm thấy còn dư ở nhà của chúng ta trở thành một cái nhà phụ thì nó tốt hơn. Bởi vì với cái diện tích cái miếng đất nhà của chúng ta là trên 7.200 hoặc là từ 7.200 trở lên là chúng ta sẽ được qualify cho cái nhà phụ với cái diện tích là 800 square feet. Điều này vẫn đúng phải không anh Phát? Đúng là như vậy. Và còn nếu như mà chúng ta mà có cái gara thì cái diện tích mà chúng ta có thể convert maximum là chỉ có 350 và 350 square feet thôi, phải không anh? Về cái gara, đúng không anh? So let me confirm, right? So the question is, if we build an ADU, a separate home, then or attached home, then it can be up to 800 square feet. That we know. Yes. The garage can be only maximum 350 square feet. There's, as far as a new garage or a converted. Converting an existing garage, how big it is? I didn't. There's no square. There's no square footage. There's no limitation. No limit. But most of the home in Garden Grove, they would either have 2 or 3 garage. Each garage is about a couple 200 square feet. So 3 garage would be about 600 plus square feet. Yes. Right. Yeah. Thành ra thưa quý vị, thành phố không có ấn định cái giới hạn, nhưng mà thường các căn nhà ở trong thành phố Garden Grove thường là có khoảng 2 hoặc 3 xe garage. Thì nếu mà 3 xe garage thì nó chỉ khoảng chừng 600 mấy chục square feet thôi, thì chúng ta có quyền convert the whole garage, toàn bộ cái garage thành ra một cái chỗ ở riêng biệt để cho thuê. Yes. Thì so sánh như vậy thì dĩ nhiên chúng ta thấy rằng là second home 800 square feet nó vẫn có giá trị và nó cho chúng ta cái income nhiều hơn là converting a garage. That's right. Yeah. Coming back to Mr. David Dan, please.
I know that ADU is actually the city of Garden Grove is the pioneer for this ADU regulation. Hopefully that this ADU will be spread out within the other city around the area, Right. because this can only bring a benefit to the people of the city. Chúng tôi biết được là thành phố Santa Ana đã thông qua một cái bộ luật tương tự như là cái bộ luật ADU của thành phố Garden Grove, nhưng mà mới thông qua ở Planning Commission thôi. Bây giờ họ còn đang đưa ra cho City Council of Garden Grove is considering it and will vote on Santa Ana ADU law sometime in November or December. Wow, That's this what is I a good heard. news. This is a good Và- news. Yeah. Thì em nói Thùy Vi nói với anh Trung là Garden Grove là the first city Wow. have a ADU, so sooner The other city will follow. Yes. That's great. And Westminster will probably considering it Wow, that's sometime great. soon. Thì thưa quý vị, lúc đó chắc là các nhà thầu xây dựng sẽ rất là bận rộn. Thành thử ra chúng tôi cũng nhắc nhở quý đồng hương là khi chúng ta chọn nhà thầu, chúng ta nên chọn một cách cẩn thận, và nếu cần nên mướn những nhà thầu nào mà có license, check trên Consumer Affairs để make sure là họ là những nhà thầu mà làm việc đứng đắn, không có bê trễ công việc chúng ta, hoặc là không có làm nửa chừng rồi bỏ chạy rồi chúng ta mất nhiều tiền. Thì cũng đã có một vài cái trường hợp như vậy, một vài người đã bị mất tiền và đến than phiền và nhờ thành phố giúp. Nhưng mà chúng tôi rất muốn giúp, nhưng mà thực sự thành phố không thể nào can thiệp vào những cái việc mà contract, giao kèo thầu riêng tư giữa nhà thầu và cái người chủ nhà được. Thành ra cái việc đó quý vị nên cẩn thận. I'm telling about be careful with before they select a construction company. Contractor, yes. Make sure that they check out their credential, check with Better Business Bureau. Check with the Consumer Affairs to see if there are any complaints about them. Yeah. Following the question with Mr. Phat Bui, a conversation about these builder, right? There's one question that a lot of people actually ask me about, to ask you, Mr. Dan, as well, Mr. Phat Bui. Why don't, for example, the constructor? Okay, we're talking about the constructor, and also the how to say, the designer when they draw the plans, Yes, right? the architect. Why don't these two brand? I know that they update their knowledge accordingly to the city request, because they were saying to me that the doctors, for example, in any field, every 6 or 12 months or something like that, they have to go on a course to update their knowledge and experience. So why don't the constructor, okay, as well as the architect, why don't they do the same thing, update, instead of doing things which is not regulated by the city, and they have to come back again, and this costs time and money. And so this rejoin what Mr. Phat Bui was saying before. So can you just let me know a little bit more? Yeah. I mean, the city requests those kind of regulations to apply to the construction as well as the architecture. Right. Well, when it comes to what they call continuing education, Right. Architects are made to provide at least, I think it's somewhere between 40 hours or so during Right. their renewal process. Right. But contractors are not. Oh. So once wow. they obtain their contractor's license, they're really not required to do continuing education to maintain that license. Wow. They simply just apply and renew for it. Right. So very often they depend on us to educate them, which is usually backwards, because by the time they get to us, the Right. project's already started to be built I understand. already. So we try to do more outreach. We try to contact the area representatives that do online education. They do some types of workshops, is what they call it, Right. and try to invite those contractors to come in. But Right. they're often busy with their projects. They leave very little time to I understand. educate themselves to keep up with the. Right. There will And be then another question. Another issue that we sometimes face is some contractor don't even have permit or license, not permit, but license with the state. Right. And so they didn't do it làm đúng. But the owner usually are talked into by the contractor to obtain a permit to build by owner. I understand. Yeah. So the owner, what they are doing is the owner tell the city that, hey, I am building my own home.
I am entitled to building my own home, and I will make sure that I use the proper contractor that build according to the public safety code. And the city want to allow that because we don't want to restrict the owner too much, as long as they willing they understand that if they do that, they build by their own and they hire their own contractor. If they get cheated by the contractor, there's nothing the city can do. Correct, yeah. Right. So kính thưa quý vị, một trong những điểm mà thành phố của chúng ta và những người dân thường lâu lâu phải gặp phải những khó khăn đó là như anh Trung vừa mới nói, là có một số người xây dựng không có update không có tìm hiểu thêm những cái luật mới, thành thử ra họ không có kinh nghiệm để họ giúp chúng ta trong những trường hợp mà luật nó thay đổi. Thì thành phố, cái điều đó là cái điều của tiểu bang, nhưng mà tuy nhiên thành phố cũng thỉnh thoảng cũng có tổ chức những cái buổi hội thảo để mà mang những cái update, những cái điều thay đổi đạo luật đến cho những nhà thầu đó. Tuy nhiên tôi đưa ra một cái điều mà có nhiều chủ nhà vì muốn làm cho nó được việc nhanh chóng đã theo cái lời đề nghị của những cái nhà thầu là họ đến thành phố, họ thay vì họ phải nói nhà thầu xin cái permit để xây thì họ lại muốn là xây by chủ nhà, tức là by chính mình, chính cá nhân đó, chính người chủ nhà sẽ đến thành phố xin giấy phép để xây. Và khi xây như vậy đó thì họ coi như là họ thỏa thuận với thành phố là nếu mà có vấn đề gì đối với nhà thầu thì tôi là sẽ chịu trách nhiệm, bởi vì tôi là người đứng ra xây mà, xin giấy phép xây, tôi sẽ chịu trách nhiệm. Thành thử ra một đôi khi họ bị những cái nhà thầu đó họ gạt hay là họ xây không đúng, tiền mất tật mang thì nó đã lỡ rồi, và thành phố không thể nào mà can thiệp được, bởi vì đó là hai cái thỏa thuận giữa hai cái nhóm tư nhân, một bên là chủ nhà chủ đất và một bên là một cái công ty xây dựng. Thành thử ra thành phố không có can thiệp được. Thì chứ còn nếu mà cái nhà thầu mà họ lấy cái giấy phép để xây đó mà họ làm sai thì lúc đó thành phố có thể có một phần nào đó còn có thể can thiệp được. Dạ vâng, dạ hay quá. Cho nên là những lời phát ngôn đó là chính xác thưa quý vị. Và một trong những cái, để trở lại một tí xíu với những cái câu hỏi mà Trung Nguyễn đã gọi đến ông David Dan, đó là rất nhiều quý vị cũng đã gọi vào và nó hỏi rằng là lý do vì sao mà những cái người construction, những người xây dựng cũng như là những người vẽ bản cái sơ đồ để mà vẽ đó, kiến trúc sư đó thưa quý vị, tại sao những người này không đi học một cái khóa nào đó hay là lâu phải đi học tu nghiệp đó, phải đúng như vậy để mà gọi là cập nhật với những cái thông tin mới của thành phố về xây dựng, về an toàn vân vân, cũng như những người bác sĩ theo Trung Nguyễn biết là cứ mỗi 6 tháng 12 tháng là phải đi học một cái khóa nào đó để mà update, cập nhật những cái thông tin mới nhất về trong cái lĩnh vực của mình. Không? Có. Chắc là bác sĩ vậy phải không? Có. Trong cái show nhu cầu cuộc sống thì TV sẽ phải mời một vị bác sĩ lên để mà thưa quý vị, để mà hỏi thêm coi là những cái điều anh Trung biết mà anh Trung từng phỏng vấn bác sĩ có đúng không nha quý vị. Nhớ đón xem show nhu cầu cuộc sống và cùng với TV quý vị. Và ông David Dan đã trả lời rằng là đối với những người gọi là xây dựng thưa quý vị, một khi người ta đã có cái bằng xây dựng rồi của tiểu bang thì người ta không có bị ép buộc để mà theo dõi một cái khóa học nào đó cái mỗi bao nhiêu lâu, cho nên cái sự này không có cái sự gọi là ràng buộc. Cho nên tốt nhất là quý vị nếu mà có những cái thắc mắc gì về những nhà thầu xây dựng hay tất cứ những cái gì về planning, về xây dựng vân vân, quý vị cũng có thể liên lạc trực tiếp với thành phố Garden Grove để tham khảo thêm về những cái gì nên làm và không nên làm. Bây giờ trở lại cái câu hỏi là khi nào thì chúng ta nên xây thêm căn nhà phụ trội, khi nào thì chúng ta không xây căn nhà phụ trội mà chúng ta convert, tức là thay đổi cái gara thành ra nhà ở. Thì để xây cái căn nhà phụ trội trong thành phố Garden Grove thì cái miếng đất phải là 7.200 square feet, miếng đất đó, diện tích của cái đất. Còn nếu mà để đổi cái gara đó thì chúng ta không cần, nó không có cái there's no minimum requirement to convert lot size to convert the garage, right? For the garage, I think it's still the 7,200 square feet. For convert the garage? I believe so, yes. Or no, to convert the garage to convert garage, it's not. Not to an ADU, no. Yeah. Yeah, if they want to convert the garage, there's not a minimum. Thì thưa quý vị, thành thử ra nếu mà cái khu đất của chúng ta đó mà nó dưới 7.200 square feet, giả sử chúng ta mua một căn nhà mà nó chỉ có 6.500 square feet khu đất thôi và nó có 2-car garage, chúng ta không thể nào xây thêm một căn nhà sau được, tại vì đất nó tương đối nó nhỏ. Thì lúc đó chúng ta đổi cái gara của chúng ta
gara 2 xe đó là cũng khoảng gần 500 square feet. Chúng ta có thể đổi nó thành ra một căn nhà riêng biệt, nó có một phòng ngủ, một phòng khách nhỏ và bếp và phòng tắm, thì nó cũng vẫn còn tốt, nó vẫn có thể cho thuê được với giá 1.000 mấy một tháng. Và nếu mà căn nhà của chúng ta, cái địa điểm của chúng ta mà nó within 500 feet or half a mile of the bus of stop. the bus stop. Right, and I think planning's going to have more information on that aspect of it, but I believe it's, I don't even want to say what it is, but I think there might be. It's I don't remember it, but I think it's Yes. like half a mile, but it's. But there is a minimum length to the Yes. to the bus stop for parking requirements, but again, that's going to be a planning. Right, so your house actually not too far away from bus stop or from a Right. railway. There are transit exemptions, is what they exemption. call. Right, Yes. right. So that's good to know. I think Mr. Fabui Yeah. already talked about us. Và thưa quý vị, Trung Nguyễn sẽ hỏi ông David Den một cái câu hỏi là từ khi mà có cái đạo luật ADU ra thì ông có gặp những cái khó khăn gì đến ngày hôm nay? What are the difficulties that you encounter up until now, David, with the ADU? Any problems at all on your side? Well, really, the biggest challenge is not the new ADUs that are just from ground up, brand new construction. We don't have an issue mainly with those. It's converting the spaces that are typically non-habitable first and then converted to the ADU second. Right. So that comes with adding insulation to the walls. That's just the whole process, right? Yeah, the process. This is all the building code stuff. Right. But I'm talking about, any difficulties that you encounter? No, currently right now we have a total of roughly about 50, high 50s, 55 or so applications. Wow. And that's been since July 13th. It's been the beginning of that process. So we do have the highest number in the region as far as applied applications. And out of those 55, we have roughly somewhere between 20 or so in construction at this point. Right. So it's actually ongoing process. That's correct. And it's successful. Và cái thưa quý vị, không có một cái trở ngại nào đối với ông David Den cho cái đạo luật ADU, thưa quý vị, và cái sự tiến triển cũng như là cái số lượng hồ sơ của quý vị thân chủ mà muốn đổi biến convert cái garage thành một cái nơi cư ngụ thì là đang tiến triển rất là tốt, thưa quý vị, cho nên Thì rất là hay. it's about the bus stop. Yeah. Thì I checked the code, it's half a mile. Half a mile. Wow. Thành ra thưa quý vị, nếu mà nhà của chúng ta ở cách trạm xe bus half a mile, tức là nửa dặm đó, nửa dặm nhưng mà không phải là đường chim bay, tức là nếu mà chúng ta phải đi quẹo ở đường kia đó, thì cái con đường mà chúng ta đi bộ đó là nó cách cái trạm xe bus nửa dặm, thì chúng ta không cần phải thế cái chỗ đậu xe bằng một cái chỗ đậu xe khác. Dạ vâng. Wow. Và cái thưa quý vị, quá hay cái đạo luật ADU này. Please. Hôm nay anh Trung hình như là lấn sân hơi nhiều. Nãy giờ thưa quý vị, nãy giờ TV cũng cố gắng. Thưa quý vị là có ráng có một cái khoảng nào để mà chen banh vô, nhưng mà thật sự là ngày hôm nay anh Trung hơi là tiền vệ hơi nhiều. Xuống hậu vệ sẽ bị lên tiền vệ xíu. Thưa quý vị, thì trở lại với lại chương trình, thì hôm nay chương trình rất là đặc biệt là có anh phó thị trưởng là anh Phát Bùi của thành phố Garden Grove, và đặc biệt là có ông David là giám đốc của bộ phận là Planning and Building, tức là cái bộ phận chính là giúp cho chúng ta có bất cứ cái giấy phép về sửa chữa xây dựng. Và thưa quý vị, như là quý vị cũng đã biết rồi, là cộng đồng người Việt Nam chúng ta trước khi có cái dự luật ADU á, thưa quý vị, là có rất nhiều trường hợp những cái chủ nhà đã convert cái garage thành cái nơi ở rồi, phải không anh Phát? Và bây giờ cái vấn đề là chúng ta muốn hợp thức hóa, làm sao mà hợp thức hóa những cái garage này, thì anh Phát cũng đã trả lời trong những cái tập trước rồi, nhưng mà ngày hôm nay chúng ta muốn confirm lại một lần nữa và verify lại những gì chúng ta hiểu là đúng, thì tụi Vi phải đặt câu hỏi ngay tới cho Mr. David ngày hôm nay. Hello. My turn. All right. Just waiting for. Yeah, I will wait for the Mr. Phát Bùi and Mr. Trung Nguyễn. They talk. I have no chance to interview you. So back to you, David. So, yes. In the case, the garage was being converted to become the living area. Correct. Without a permit. So in that case, what is the requirement for illegal follow ADU? Okay, so first they're going to check with planning to make sure that the ADU meets all the minimum requirements. And then for us, with building, what they're going to do is check and make sure that
They're going to need to add insulation, into the walls. They're going to have to level the floor out, because typically a garage or a non-permanent space has a sloped floor. So they want to get it all even, put the vapor barrier in there. And mainly, like I said, there's very few little things that they need to do in that regard, but mainly it's going to be the vapor barrier for the foundation, and then the insulation for the walls, and then really making sure that the bathrooms and the plumbing is checked and the electrical is checked. Yes. Thank you, Yes. David. So I want to translate it to my Vietnamese viewer. All right. Thưa quý vị, thì là Thị Vi có câu hỏi là trong cái trường hợp mà quý vị đồng hương của chúng ta đã convert cái gara thành cái nơi ở rồi mà without cái permit của thành phố, ngay bây giờ thì chúng ta đã có cái dự luật ADU, thì là mở ngoặc một xíu nha quý vị, có dự luật ADU và anh Phát Bùi ở đây là một trong những thành viên đầu tiên đã giúp cho cộng đồng người Việt Nam chúng ta có được cái dự luật ADU. Một lần nữa cảm ơn anh. Và trở lại dịch tiếp, thưa quý vị, là khi mà chúng ta đã trước đây chúng ta bây giờ muốn hợp thức hóa cái gara thành cái nơi ở, thì tụi Vi có hỏi ông David là bây giờ theo cái dự luật ADU mà những cái nhà nào mà có những cái gara đã convert rồi thành cái nơi ở mà chúng ta lúc trước là chúng ta chưa có được hợp pháp, thì bây giờ chúng ta muốn hợp thức hóa nó, thì những cái điều kiện gì để mà có thể hợp thức hóa những cái gara này. Thì ông David có trả lời rằng là đầu tiên là phải có đúng cái code, và sau đó là coi là cái gara của quý vị khi mà quý vị convert như vậy đó, là cái floor đó, cái nền của cái nền nhà đó có đạt cái tiêu chuẩn về an toàn hay không, và những cái tường, phải không anh Phát? Phụ em nha. cái tường đó cũng có đạt cái tiêu chuẩn hay không, những cái drywall đó là có đạt tiêu chuẩn hay không, insulation đó, tức là những cái chất cách nhiệt để cho trời lạnh nó đừng có lạnh quá, mà trời nóng nó đừng có nóng quá. Tại cái gara đó anh biết không, là nó cái gara thì không phải là để ở, cho nên là nhiều khi rất là không có an toàn. Vì khi mà mình ở là mình cứ phải, như anh Phát chia sẻ, là nó phải có cái chất cách nhiệt, là mùa đông thì là nó ấm áp, mùa hè thì nó mát mẻ. Cho nên là quý vị cần phải qualify cho những cái điều đó, phải không anh Phát? Đúng vậy. Nhưng mà cái điểm quan trọng I would like to ask you an important question là I think this would be on a lot of people's mind. If they already build a garage without a permit, will there be a penalty? Will they be yelled at, or will there be any consequences? Right. Will they be considered like criminal? You mean? Yeah, Right. probably. Yeah. In this case, no. I mean, that's why the ADU was created in the first place, to help those that have converted and change their property without the proper permits. This gives them the avenue to get those legalized the safe way. So no, simply they just submit the same application, check with planning to make sure it can be approved, and we walk them through the process to make sure that they do the code minimum requirements to make it legal and safe. So what you're saying that you invite them to come forward, yes, to actually expose what they have as a problem or what is the status, and then you will help them out. That's correct. Và thưa quý vị, giống như anh Phát Bùi nói, quý vị đã có những cái trường hợp như quý vị đã đổi cái căn nhà, cũng như là xây những căn nhà là chuyển căn nhà từ gara qua cái nơi ở không được đúng phép cho mấy, thì theo lời ông David Dan, quý vị không cần phải lo sợ gì cả. Quý vị cứ đến với thành phố Garden Grove, đến với Planning Department của quý vị để mà trình bày cái hồ sơ của quý vị, và văn phòng cũng sẽ, bộ phận cũng sẽ hỗ trợ cho quý vị hết mình, và quý vị không phải lo sợ gì cả khi mà không bị phạt. Đúng như vậy. Cái đó là cái điều chính, đúng thưa quý vị. Cũng không bị la nữa. Cái điều này là thích thú đó thưa quý vị, tại vì tâm lý người Việt Nam chúng ta rất hay là sợ, đúng không? Khi làm việc với lại chính quyền địa phương. Và thời gian, thưa quý vị, thời gian thì đã hết rồi. Chúng tôi cũng có rất nhiều câu hỏi muốn gửi đến cho anh Phát Bùi cũng như là ông David ngày hôm nay, nhưng mà thời gian thì đã hết. Thì bây giờ thì chúng ta, trước khi chia tay thì mời anh Phát Bùi có đôi lời nhắn nhủ với quý vị khán giả đang xem chương trình. Vâng, kính thưa quý vị, những cái câu hỏi quá chuyên môn về vấn đề ADU đó thì thực sự ra một người không thể nào mà có thể trả lời hết được. Thành ra cách trên hết, quý vị đến thành phố Garden Grove, chúng tôi nhân viên sẽ làm việc và sẽ giúp đỡ quý vị tận tình. Kể cả những quý vị nào mà đã hồi xưa lỡ làm mà không có xin giấy phép cũng không sao hết. Thứ nhất là không bị phạt. Thứ hai là nhân viên cũng sẽ không có la quý vị, mà sẽ vui vẻ giúp quý vị để làm sao quý vị hợp thức hóa được cái gara mà hồi xưa mình đã làm không hợp lệ. Cái điểm chính ở đây mà chúng tôi muốn gửi đến quý vị là chúng ta hãy làm cho nó đúng luật an toàn. Khi chúng ta làm đúng luật an toàn đó thì nó tốt cho chúng ta, cho những người ở trong cái khu đó. Và thứ hai là
rủi có cái trắc trở, có cái chuyện gì giả sử như là hỏa hoạn, thì hãng bảo hiểm không có viện cái cớ là chúng ta sửa cái gara không có giấy phép, không đúng luật an toàn, chưa có được thành phố kiểm tra, và vì vậy mà nó gây ra cháy nhà. Nhiều khi nó không gây ra, nhưng mà những cái hãng bảo hiểm họ viện cái cớ đó, họ không có bồi thường chúng ta. Cái thứ hai là những cái người thuê nhà chúng ta nhiều khi có những trường hợp canh không lành cơm không ngọt đó. Họ nói là không có đi giấy phép. Tôi biết hồi xưa ông bà xây cái gara đó không giấy phép, tôi sẽ mét thành phố sẽ đến phạt quý vị. Thành ra quý vị không cần phải lo lắng nữa. Nó không có tốn kém nhiều để mà cần sửa lại cái gara, tại vì đã lỡ xây rồi đó, chúng ta chỉ cần làm cái sàn cho nó bằng lại thôi, đổ xi măng cho nó cao lên lại, lót cái lớp ni lông ở dưới cho hơi độc ở dưới đất nó đừng có bốc lên, và chúng ta lát gạch lại, thế là xong. Mà khi nâng cao lên như vậy, chúng ta dễ dàng thay đổi cái vị trí phòng tắm, có thể xây thêm bếp, nó rất có lợi chúng ta. Thành ra tuy là nó tốn kém nhưng mà không tốn kém nhiều, quý vị làm như vậy thì nó sẽ rất tốt. Thành phố và cá nhân chúng tôi luôn luôn mong muốn những cái sự tốt đẹp và an toàn đến cho tất cả cư dân. Thành ra mong quý vị lấy cái cơ hội này mà làm cho nó đúng. Vâng, thưa quý vị, anh Phát Bùi vừa chia sẻ cũng như nhắn nhủ với quý vị rất là đầy đủ rồi, nhưng mà tụi Vi xin bỏ nhỏ để quý vị thêm tí xíu là nếu như mà nhà chúng ta có đầy đủ giấy tờ permit, thì khi mà cái giá nhà nó lên mà chúng ta muốn bán nhà để chúng ta mua nhà bạc triệu chẳng hạn, thưa quý vị, thì chúng ta có permit thì nhà chúng ta bán rất là được giá, phải không anh Pháp? Đúng không? Vâng, và một công hai ba chuyện. Đúng rồi. Và thưa quý vị, thời gian đã hết rồi thì tụi Vi xin có vài lời để nói với lại anh David, mình gọi David cho thân. David, yes. David, I want to call you the Mr. Dent, but I look you very friendly, so I just call you David. Is that okay? Fine with me, yes. Yes, you know, we have a lot of questions want to talk to you, to ask you, but now the time is out, so to tell the message to my viewer today. Oh yeah. So I appreciate everybody inviting me on here to educate the citizens about the building and services. We're very friendly. Come on down. Don't be afraid. We want to be here to answer your questions and make sure that you're able to build and make your property very valuable. That's why we're here. Development makes your property valuable, and we're here to make sure it's safe as well. So if you have any questions, just come on down to the building department, and we'll be happy to answer them. So how can we contact you? You could do it by email or by calling the front desk, and they'll provide that information for you. Và kính thưa quý vị, ông David Dent, cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình ngày hôm nay cùng với ông David Dent và Mr. Phát Bùi. Thưa quý vị, đó là anh phó thị trưởng của thành phố Garden Grove, và ông David Dent cũng welcome tất cả quý vị nào, tất cả các thân chủ nào tại thành phố Garden Grove có những cái vấn đề gì, những cái thắc mắc gì, những câu hỏi gì về xây dựng vân vân, thì quý vị đừng ngần ngại đến ngay với thành phố Garden Grove và đến ngay với bộ phận Building and Safety để mà ông có thể giúp đỡ cũng như là nhân viên hỗ trợ cho quý vị và trả lời những cái câu hỏi mà quý vị đang có. Vâng, cảm ơn anh Trung rất nhiều đã cướp banh của Thùy Vi. Vâng, thưa quý vị, và chương trình chúng tôi xin được khép lại và hẹn quý vị trong chương trình kỳ sau. Thank you David and thank you anh Phát Bùi. Thank you. All right.